Nếu tôi nói với bạn rằng mọi nợ nần, bệnh tật hay sự bế tắc bạn đang gánh chịu không phải là dấu chấm hết mà chỉ là một mã khóa đang chờ được giải, bạn có tin không? Có những bí mật mà người giàu có và bình an không bao giờ tiết lộ cho bạn. Đó là họ không chỉ dùng sức người mà họ biết cách mượn sức mạnh từ tần số của vũ trụ thông qua 6 âm thanh cổ xưa. Có người niệm cả đời không thấy chuyển biến, nhưng có người chỉ cần chạm đúng 6 mật mã này trong lúc cùng đường, nợ nần bỗng chốc hóa hư không, bệnh nan y tự dưng thuyên giảm, gia đạo đang bờ vực tan vỡ lại ấm êm lạ kỳ. Bạn không cần tin tôi, bạn chỉ cần nghe hết bài pháp này và thử thực hành đúng 6 câu niệm trong 2 thời khắc cửa ngõ của đất trời. Bạn sẽ thấy bánh xe vận mệnh của mình bắt đầu xoay chuyển theo cách không thể giải thích bằng logic thường tình. Phần 1. Khi tâm cùng đường, ánh sáng sẽ xuất hiện. Chào bạn, người đang hữu duyên lắng nghe những lời này. Có lẽ lúc này, lòng bạn đang trĩu nặng như có hàng ngàn cân đá đè lên ngực. Có thể là áp lực từ những con số nợ nần khiến bạn mất ăn mất ngủ, hoặc nỗi ám ảnh về những cơn đau xác thịt đang bào mòn niềm tin vào sự sống. Chúng ta thường nhìn thế gian qua lăng kính của sự mất mát, để rồi tự hỏi tại sao nỗ lực cả đời chỉ đổi lấy cay đắng. Nhưng bạn biết không, trong quy luật của năng lượng, khi mọi cánh cửa thế gian đóng sập lại, đó là lúc cánh cửa tâm linh bắt đầu mở ra. 6 câu niệm Phật mà tôi sắp chia sẻ không phải là những câu thần chú xa rời thực tế, mà chúng chính là 6 tần số rung động cực cao. Khi bạn thốt lên bằng lòng thành, bạn đang kết nối trực tiếp với nguồn năng lượng chữa lành vĩ đại nhất của vũ trụ. Con đường thoát khổ thực ra ngắn hơn bạn nghĩ. Nó không nằm ở việc bạn phải trốn chạy nợ nần hay tuyệt vọng vì bệnh tật, mà nằm ở việc định hướng lại tâm thức. Nhiều người ngoài kia đang đi tìm phép màu ở những nơi xa xôi, nhưng lại quên mất rằng miệng mình có thể tạo ra hoa sen, tâm mình có thể tạo ra ánh sáng. 6 danh hiệu hồng danh này chính là 6 ngọn đuốc, không chỉ soi đường cho bạn đi, mà còn đốt cháy những sợi xích nghiệp lực đã trói buộc bạn suốt bao nhiêu kiếp người. Hãy để tôi dẫn dắt bạn đi qua từng câu niệm, để bạn hiểu rằng hết nợ, hết bệnh không phải là điều không tưởng, mà là kết quả tất yếu khi tâm bạn chạm đến ánh sáng của chư Phật. Giữa lòng thành phố nhộn nhịp, có người phụ nữ tên Minh Nguyệt, một người từng đứng trên đỉnh cao của sự nghiệp, nhưng bỗng chốc trắng tay vì bị lừa gạt. Món nợ khổng lồ ập xuống như núi Thái Sơn. Cùng lúc đó, cô nhận tin mình mắc bệnh hiểm nghèo do lao lực kéo dài. Đêm đêm, Nguyệt ngồi trong căn phòng thuê chật hẹp, nhìn những tờ giấy báo nợ và bệnh án chồng chất, lòng cô nguội lạnh như tro tàn. Cô đã từng định buông xuôi tất cả vì không tìm thấy một lý do nào để tiếp tục hy vọng. Thế nhưng, vào một đêm mưa gió, cô vô tình nghe được 6 câu niệm Phật từ một chiếc đài cũ của bà chủ nhà. Ban đầu, cô niệm chỉ để lấp đầy sự trống trải, nhưng càng niệm, cô càng nhận ra bấy lâu nay mình chỉ lo xây dựng lâu đài trên cát mà quên mất việc tu sửa ngôi nhà tâm linh của chính mình. Cô bắt đầu dành mỗi sáng sớm và đêm muộn để thực hành 6 câu hồng danh này với một tâm thế hoàn toàn khác, không phải để xin Phật cho tiền, mà để xin Phật cho mình sức mạnh để đối diện. Sự kỳ diệu không đến từ một tiếng nổ lớn, mà đến từ sự chuyển hóa âm thầm. Khi tâm Nguyệt không còn oán trách, trí tuệ cô bỗng trở nên sáng suốt lạ thường. Cô bắt đầu tìm ra những hướng đi mới trong kinh doanh để chi trả dần các khoản nợ. Lạ lùng hơn, sau mỗi đợt kiểm tra, các chỉ số bệnh tật của cô dần ổn định một cách khó tin, đến chính bác sĩ cũng phải ngạc nhiên. Nguyệt nhận ra rằng khi cô kết nối được với năng lượng của 10 phương chư Phật qua 6 câu niệm, cô đã tự tạo ra một từ trường bình an, bảo vệ mình khỏi sự hủy hoại của lo âu. Câu chuyện của Minh Nguyệt là một lời khẳng định, dù bạn đang ở dưới đáy vực sâu của nợ nần và bệnh tật, chỉ cần tâm bạn còn hướng về ánh sáng, 6 câu niệm Phật sẽ là nhịp cầu đưa bạn lội ngược dòng, cải tử hoàn sinh cả một kiếp người. 6 câu niệm Phật mà chúng ta sắp đi sâu vào không chỉ là những danh xưng tôn giáo, chúng thực chất là 6 mật mã năng lượng có khả năng tái cấu trúc lại từ trường xung quanh bạn. Hãy tưởng tượng cuộc đời bạn là một chiếc radio đang bị nhiễu sóng bởi nợ nần và bệnh tật. 6 câu niệm này chính là các tần số chuẩn giúp bạn dò đúng đài của sự thịnh vượng và bình an. Mật mã đầu tiên,
Nam Mô A Di Đà Phật. Đây là tần số của sự vô lượng, nghĩa là không giới hạn. Khi bạn niệm danh hiệu này, bạn đang kết nối với nguồn năng lượng khai phóng. Đối với những ai đang bị vây khốn bởi nợ nần, mật mã này giúp tâm trí thoát khỏi sự hoảng loạn, mở ra trực giác để bạn nhìn thấy những cơ hội kinh doanh hoặc những hướng giải quyết mà trước đó sự sợ hãi đã che lấp mất. Mật mã thứ hai, Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Đây là tần số của sự lắng nghe và chữa lành. Trong thế giới hiện đại đầy áp lực, chúng ta thường bị tổn thương bởi những lời phán xét hay sự phản bội. Câu niệm này tạo ra một màn lọc năng lượng, giúp bạn hóa giải những xung đột, biến thù thành bạn, và đặc biệt là xoa dịu những cơn đau thắt từ bên trong tâm thức, cội rễ của mọi loại bệnh tật trên thân thể. Mật mã thứ ba, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Hãy gọi đây là mật mã của nền móng. Nếu cuộc đời bạn cứ làm đau họng đó, tiền vào cửa trước ra cửa sau, đó là dấu hiệu của nghiệp lực gốc rễ bị rạn nứt. Danh hiệu Địa Tạng giúp bạn dọn dẹp những rác thải tâm linh từ quá khứ, giúp gia đạo vững chãi, tạo ra một mảnh đất tâm hồn màu mỡ để phúc đức mới có thể nảy mầm. Mật mã thứ tư, Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quan Vương Phật. Đây là mật mã thanh lọc. Bạn hãy hình dung một luồng ánh sáng xanh lưu ly xuyên thấu qua từng tế bào, quét sạch những độc tố của sự giận dữ và lo âu. Đây là liệu pháp tinh thần tối thượng cho những người đang chiến đấu với bệnh tật, giúp cơ thể kích hoạt cơ chế tự chữa lành kỳ diệu mà khoa học đôi khi chưa thể giải thích hết. Mật mã thứ năm, Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Đây là tần số của nghị lực và trí tuệ. Nếu bạn đang đứng trước những lựa chọn sinh tử hoặc cảm thấy mình quá yếu đuối trước cám dỗ, mật mã này sẽ tiếp thêm cho bạn sức mạnh của một viên kim cương, giúp bạn cắt đứt những thói quen xấu và sự trì trệ đang kéo lùi vận mệnh của mình. Và cuối cùng là mật mã thứ sáu, Nam Mô Hộ Pháp Chư Thiên Bồ Tát. Đây là hệ thống bảo mật của bạn. Trong cuộc sống có những rủi ro vô hình, những kẻ tiểu nhân hãm hại hay những xui xẻo không tên. Niệm danh hiệu này giống như bạn đang thiết lập một hàng rào bảo vệ, giữ cho phúc phần của bạn không bị thất thoát và đảm bảo con đường bạn đi luôn có sự dẫn dắt của những năng lượng thiện lành. 6 mật mã này không hoạt động theo kiểu xin cho, mà chúng hoạt động theo cơ chế cộng hưởng. Khi bạn niệm với một tâm thế minh bạch và tự trọng, bạn đang tự nâng cấp chính mình lên một tần số mới, nơi mà nợ nần và bệnh tật không còn đủ sức bám đuổi. Tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn bạn cách kích hoạt 6 mật mã này vào 2 thời điểm vàng để hiệu quả đạt đến mức tối đa. Tôi muốn kể cho bạn nghe câu chuyện về một người đàn ông tên Lâm. Cách đây vài năm, Lâm là một kỹ sư thành đạt, nhưng rồi một cú sốc đầu tư sai lầm đã khiến anh mất trắng, gánh trên vai khoản nợ lên đến nhiều tỷ đồng. Áp lực nợ nần khiến sức khỏe anh suy kiệt. Các bác sĩ chẩn đoán anh bị suy nhược thần kinh nặng kèm theo chứng rối loạn nhịp tim cấp tính. Lâm rơi vào trầm cảm. Anh đóng cửa nhốt mình trong bóng tối, cắt đứt mọi liên lạc vì không chịu nổi sự nhục nhã và đau đớn. Trong một lần tình cờ, Lâm tìm thấy một tài liệu cổ nói về sức mạnh của âm thanh và các danh hiệu hồng danh. Anh không còn gì để mất nên đã quyết định thực hành theo một cách kỳ lạ. Anh không niệm để cầu xin hết nợ, mà anh dùng 6 câu niệm này như một cách tái cấu trúc lại suy nghĩ của mình. Mỗi sáng khi thức dậy, anh niệm danh hiệu A Di Đà để giữ tâm không loạn trước các chủ nợ. Mỗi tối trước khi ngủ, anh niệm danh hiệu Dược Sư để xoa dịu trái tim đang đập loạn nhịp vì lo âu. Điều kỳ diệu đã xảy ra. Sau 1 tháng kiên trì, bác sĩ kinh ngạc khi thấy nhịp tim của Lâm ổn định trở lại mà không cần dùng đến thuốc liều cao. Khi thân thể khỏe mạnh, trí tuệ anh bừng sáng. Anh không còn lẩn tránh nợ nần mà chủ động đối diện, lập ra một kế hoạch trả nợ minh bạch. Chính thái độ tự trọng và năng lượng bình an toát ra từ anh đã khiến các chủ nợ từ giận dữ chuyển sang tin tưởng. Thậm chí có người còn giới thiệu cho anh những dự án mới để làm lại từ đầu. Lâm nhận ra rằng nợ nần và bệnh tật chỉ là vật cản trên mặt hồ. Khi anh dùng 6 câu niệm để làm mặt nước tâm hồn phẳng lặng, thì ánh trăng của may mắn từ khắc soi rọi vào đời anh. 6 câu niệm đã cứu Lâm không phải bằng cách mang tiền đến thả trước cửa,
mà bằng cách biến anh từ một kẻ bại trận thành một chiến binh đầy trí tuệ. 6 mật mã cứu độ khi năng lượng chữa lành lên tiếng. Thưa quý vị, sau khi đã thấu hiểu về tầm quan trọng của tâm thức, chúng ta hãy cùng nhau đi sâu vào 6 mật mã năng lượng cụ thể. Đây chính là 6 chiếc chìa khóa vạn năng. Mỗi chìa sẽ mở ra một cánh cửa giải thoát riêng biệt cho từng cảnh khổ mà quý vị đang gặp phải. 2 mật mã thứ nhất, Nam Mô A Di Đà Phật. Đây là danh hiệu của ánh sáng vô lượng. Ý nghĩa sâu xa của câu niệm này là giải nợ tiền khiên, dọn dẹp những chướng ngại về nghiệp lực kinh tế và mở ra con đường sinh phúc. Nếu quý vị đang cảm thấy mất định hướng trong sự nghiệp, tiền bạc túng quẫn hay các khoản nợ cứ bủa vây không lối thoát, hãy dùng câu niệm này. Bí quyết là hãy niệm thật chậm, thật sâu vào khoảng thời gian từ 9 giờ đến 11 giờ đêm, lúc trời đất giao hòa, sự tĩnh lặng. Mỗi tiếng niệm như một nhát búa đập tan xiềng xích của sự thiếu thốn, giúp trí tuệ nảy sinh để quý vị tìm thấy hướng đi mới. Mật mã thứ hai, Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Đây là tần số của lòng từ bi, cứu khổ cứu nạn. Khi quý vị gặp phải những tai ương bất ngờ, bị người đời hiểu lầm hay gia đạo đang trên bờ vực tan vỡ, hãy gọi tên Ngài. Trong lúc niệm, hãy quán tưởng hình ảnh Ngài mặc áo trắng thanh khiết, tay cầm tịnh bình rưới nước cam lồ mát rượi lên tâm hồn quý vị. Ánh sáng từ bi này sẽ hóa giải những xung đột, xoa dịu những oán hờn và đưa quý vị ra khỏi vũng lầy của sự cô độc. Mật mã thứ ba, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Đây là mật mã dành cho những vấn đề sâu xa về dòng tộc và nghiệp lực âm phần. Nếu gia đình quý vị liên tục gặp chuyện không may, người thân đau ốm kéo dài, hoặc bản thân quý vị hay bị bóng đè, mộng mị lo âu, hãy nương tựa vào đại nguyện của Ngài. Câu niệm này có khả năng hóa giải các oan trái nhiều đời, bảo hộ con cháu đời sau và mang lại sự bình an cho đất đai, nhà cửa. Mật mã thứ tư, Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quan Vương Phật. Đây chính là vị y vương của vũ trụ. Đối với những ai đang mang trọng bệnh, sức khỏe suy kiệt hoặc đang bị trầm cảm gặm nhấm tâm hồn, hãy niệm danh hiệu này như một liều thuốc quý. Có một mẹo nhỏ vô cùng linh nghiệm. Hãy niệm danh hiệu Ngài vào một cốc nước sạch với tất cả lòng thành kính. Sau đó uống cốc nước ấy để năng lượng chữa lành len lỏi vào từng tế bào, hồi phục lại nguyên khí và đẩy lùi bệnh tật. Mật mã thứ năm, Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Khi bạn cảm thấy mình đang mê muội, đứng trước những lựa chọn sinh tử của cuộc đời mà lòng lại đầy sợ hãi, hãy nhớ đến Ngài. Danh hiệu này ban cho bạn sức mạnh nội tâm và một trí tuệ sắc bén như kim cương. Nó giúp bạn dũng cảm cắt đứt những thói quen xấu, sự trì trệ và cung cấp nghị lực phi thường để bạn làm lại cuộc đời từ đống tro tàn. Mật mã cuối cùng, Nam Mô Hộ Pháp Chư Thiên Bồ Tát. Đây là thành lũy bảo vệ bạn trước những sóng gió vô hình. Nếu bạn hay gặp xui xẻo liên tục, bị tiểu nhân hãm hại hoặc chuẩn bị bước vào một công việc đại sự, hãy niệm danh hiệu Chư Vị Hộ Pháp. Câu niệm này giúp trấn giữ tà khí, xua đuổi những từ trường xấu và đảm bảo rằng con đường bạn đi luôn có sự chở che, giúp hóa nguy thành an. 6 câu niệm, 6 năng lượng khác nhau nhưng đều chung một mục đích, đưa bạn về với sự bình an tuyệt đối. Tùy vào hoàn cảnh của mình, bạn hãy chọn lấy một câu làm ánh sáng riêng và bắt đầu thực hành ngay từ lúc này. Tôi muốn kể cho bạn nghe về một gia đình ở vùng ven đô, nơi mà dường như mọi mật mã nhiệm màu đều đã hiển hiện chỉ trong vòng 1 năm ngắn ngủi. Gia đình bà Hòa vốn là một kiểu mẫu của sự bế tắc. Chồng bà mắc bệnh xơ gan giai đoạn cuối, con trai lớn vướng vào nợ nần cá độ khiến xã hội đen đến đòi nợ mỗi ngày, còn cô con gái út thì trầm cảm nặng, suốt ngày nhốt mình trong bóng tối. Bà Hòa, người đàn bà khắc khổ ấy, dường như đã không còn nước mắt để khóc. Trong giây phút tuyệt vọng nhất, bà được tặng một cuốn sổ nhỏ ghi lại 6 câu niệm nhiệm màu. Không còn gì để mất, bà bắt đầu áp dụng như một chiếc phao cứu sinh cuối cùng. Mỗi đêm từ 9 giờ đến 11 giờ, bà ngồi lặng lẽ niệm Nam Mô A Di Đà Phật để cầu xin sự định hướng cho con trai. Kỳ diệu thay, cậu con trai sau nhiều đêm nghe tiếng niệm của mẹ bỗng hồi tâm chuyển ý, tự mình ra trình diện và xin đi làm lao động nặng để trả nợ dần thay vì lẩn trốn. Với người chồng đang thoi thóp trên giường bệnh, bà Hòa kiên trì niệm Nam Mô Dược Sư Lưu Ly
Quan Vương Phật vào từng chén nước ấm cho ông uống. Các bác sĩ cũng phải ngạc nhiên khi thấy các chỉ số của ông dần ổn định, sắc mặt hồng hào trở lại dù trước đó đã trả về. Riêng với cô con gái, bà hướng dẫn con niệm Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Sức mạnh trí tuệ và nghị lực từ câu niệm đã giúp cô gái trẻ xé tan màn sương trầm cảm, dũng cảm bước ra ngoài tìm việc làm để phụ giúp mẹ. Đỉnh điểm là khi đám chủ nợ hung hãn đến định siết nhà, bà Hòa đứng trước cửa thành tâm niệm Nam Mô hộ pháp chư thiên Bồ Tát. Một sự tĩnh tại lạ kỳ tỏa ra, khiến nhóm người hung hãn bỗng dưng dịu giọng, đồng ý cho gia đình bà khất nợ và trả dần không tính lại. Gia đình bà Hòa không phải trúng số, cũng không có ông tiên nào hiện ra. Phép màu đến từ việc mỗi thành viên đã dùng đúng mật mã để mở cánh cửa lòng mình. Câu chuyện của họ là lời khẳng định mạnh mẽ nhất. 6 câu niệm Phật không chỉ là lời nói, mà là 6 luồng ánh sáng có thực, sẵn sàng quét sạch bóng tối nếu bạn đủ kiên trì và tin tưởng. 6 mật mã chuyển nghiệp mà chúng ta vừa khám phá sẽ chỉ là những con chữ nằm trên giấy nếu bạn không biết cách kích hoạt chúng vào đúng thời điểm. Trong nhịp sống hiện đại, có 2 cửa ngõ thời gian mà tại đó sự giao thoa giữa con người và năng lượng vũ trụ đạt mức đỉnh điểm. Nếu bạn nắm bắt được 2 khoảnh khắc này, việc giải nghiệp nợ nần hay bệnh tật sẽ nhanh hơn gấp nhiều lần. Cửa ngõ thứ nhất, bình minh, khởi tạo tần số thịnh vượng. Ngay khi bạn vừa mở mắt, khi ánh nắng đầu tiên chưa kịp chạm vào khung cửa, đó là lúc tiềm thức của bạn đang ở trạng thái thuần khiết nhất, như một tờ giấy trắng, chưa bị vẩn đục bởi những lo toan cơm áo gạo tiền. Đừng vội cầm điện thoại, đừng vội lướt web để nạp vào đầu những tin tức tiêu cực. Thay vào đó, hãy ngồi dậy, hít sâu một hơi và niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Tại sao lại là danh hiệu này cho buổi sáng? Bởi vì danh hiệu A Di Đà mang tần số của sự khai mở và vô lượng. Khi bạn niệm vào lúc sáng sớm, bạn đang thiết lập một định hướng năng lượng cho cả ngày dài. Nó giúp bạn gieo một hạt giống của sự sáng suốt và tỉnh táo vào sâu trong tâm thức. Nhờ đó, giữa những áp lực của công việc hay những cuộc đối thoại gay gắt với chủ nợ, bạn sẽ giữ được một cái đầu lạnh và một trái tim ấm để đưa ra những quyết định minh bạch nhất. Một buổi sáng bắt đầu bằng Phật hiệu là một ngày bạn được bao bọc bởi một từ trường bảo vệ, giúp bạn đi xuyên qua giông bão mà không bị quật ngã. Cửa ngõ thứ hai, đêm muộn, gột rửa và tái tạo. Nếu buổi sáng là lúc gieo hạt, thì buổi tối trước khi ngủ chính là lúc bạn cần dọn dẹp rác thải năng lượng. Suốt một ngày dài, chúng ta đã tích tụ quá nhiều độc tố từ sự giận dữ, hận thù và cả những lo âu về tương lai. Nếu bạn mang theo đống rác đó vào giấc ngủ, tâm bạn sẽ như nằm trên một ổ gai nhọn của sự hận thù và sợ hãi. Đây chính là lý do khiến bệnh tật không thể dứt và may mắn không thể ghé thăm. Vào lúc này, tùy vào cảnh ngộ mà bạn có thể chọn mật mã chữa lành. Nếu lòng bạn đang tan nát vì những nỗi đau tình cảm hay oan trái, hãy niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nếu thân thể đang rệu rã và bệnh tật dày vò, hãy niệm Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quan Vương Phật. Hãy niệm một cách chậm rãi theo từng hơi thở cho đến khi chìm vào giấc ngủ. Đây là quá trình rửa trôi những bụi bặm của trần gian, giúp linh hồn bạn được an trú trong một vùng không gian thanh tịnh. Khi bạn ngủ trong sự bảo hộ của Phật hiệu, các tế bào trong cơ thể sẽ bắt đầu quá trình sửa chữa lỗi lầm, nghiệp lực xấu bị triệt tiêu và những giấc mộng mị cũng dần tan biến. Hãy nhớ rằng đừng bao giờ mang nợ nần và bệnh tật đi ngủ. Hãy để Phật hiệu làm thay phần việc của bạn, để mỗi sáng thức dậy, bạn là một phiên bản hoàn toàn mới, tràn đầy năng lượng và sẵn sàng đón nhận những điều kỳ diệu. Hãy thực hành đều đặn, vì sự thay đổi không đến từ việc bạn làm quá nhiều trong một ngày, mà đến từ việc bạn duy trì một tâm thế đúng đắn trong 2 thời khắc vàng này mỗi ngày. Tôi muốn kể cho bạn nghe về câu chuyện của chị Thu, một giáo viên tiểu học ở vùng ngoại ô. Cuộc sống của chị Thu cứ như một vòng lặp không lối thoát. Chồng thất nghiệp, con cái liên tục ốm vặt, còn bản thân chị thì gánh trên vai hàng loạt căn bệnh vặt vãnh, từ mất ngủ kinh niên đến đau nửa đầu triền miên. Mỗi sáng thức dậy, chị đã thấy mình kiệt sức, và mỗi đêm những lo toan lại kéo đến dày vò. Chị đã thử đủ mọi cách, từ thuốc men đến các liệu pháp tâm lý, nhưng mọi thứ đều vô vọng. Một ngày nọ,
Trong lúc tìm kiếm sự an ủi trên mạng, chị tình cờ xem được một bài pháp thoại nói về việc niệm Phật vào sáng sớm và tối muộn. Với một chút hy vọng mong manh, chị quyết định thử. Mỗi sáng, dù đầu còn nặng trĩu, chị cố gắng ngồi dậy, hít thở sâu và niệm thầm Nam Mô A Di Đà Phật khoảng 10 phút. Chị không cầu xin điều gì lớn lao, chỉ mong tâm mình bớt loạn. Đến tối, trước khi đặt lưng xuống, chị lại niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát, buông bỏ mọi phiền não của ngày dài. Sự thay đổi không đến ngay lập tức, nhưng sau khoảng 1 tháng kiên trì, chị Thu bắt đầu cảm nhận được điều kỳ diệu. Giấc ngủ của chị sâu hơn, không còn những cơn ác mộng hay thức giấc giữa chừng. Những cơn đau nửa đầu thuyên giảm rõ rệt. Quan trọng hơn, tâm trí chị trở nên tĩnh lặng một cách bất ngờ. Chị không còn phản ứng thái quá trước những tin xấu hay lời than vãn của chồng. Chính sự bình an từ bên trong chị đã bắt đầu lan tỏa ra ngoài. Chồng chị thấy vợ thay đổi, cũng bắt đầu tìm kiếm công việc một cách tích cực hơn và may mắn đã mỉm cười với anh. Các con chị cũng bớt ốm vặt, không khí gia đình trở nên ấm áp và hòa thuận. Chị Thu nhận ra rằng 2 khoảnh khắc niệm Phật sáng tối không chỉ là một nghi thức, mà đó là những điểm neo giúp chị giữ vững con thuyền đời mình giữa biển khơi dông bão. Nó đã tái lập lại năng lượng tích cực cho chị mỗi ngày, biến những gánh nặng thành động lực và hồi sinh niềm tin vào một cuộc sống an lạc. 6 mật mã đã có, 2 thời điểm vàng đã rõ, nhưng tại sao vẫn có người thực hành mà chưa thấy xoay chuyển? Câu trả lời nằm ở 2 chữ: kiên trì. Niệm Phật không phải là một cuộc dạo chơi để tìm kiếm sự hưng phấn nhất thời, mà là một cuộc hành trình mài dũa nội tâm. Đừng mong đợi một tiếng nổ lớn thay đổi cuộc đời chỉ sau một đêm. Hãy mong đợi một sự thẩm thấu âm thầm nhưng bền bỉ, giống như những giọt nước nhỏ trúng tảng đá, qua thời gian sẽ làm mòn cả những định nghiệp cứng nhắc nhất. Tôi muốn bạn hình dung về hình ảnh một cụ già bán vé số mà tôi từng gặp ở một góc phố nhỏ. Bà không có nhà cao cửa rộng, không có con cái phụng dưỡng, đôi chân đã mỏi và đôi mắt đã mờ. Theo tiêu chuẩn của thế gian, bà là người nghèo khó và khổ đau nhất. Nhưng lạ thay, từ bà luôn tỏa ra một sự tự tại mà ngay cả những tỷ phú cũng phải khao khát. Khi được hỏi bí quyết, bà chỉ cười và nói: cái túi tôi có thể rỗng, nhưng cái tâm tôi lúc nào cũng đầy Phật hiệu. Bà không đợi đến lúc có bàn thờ nguy nga mới niệm. Bà niệm khi đi bộ, niệm khi mời khách mua vé số, niệm khi ăn bát cơm trắng với muối vừng. Khổ đau không làm bà nghèo đi ý chí, nợ nần kiếp người không làm bà mất đi nụ cười. Đó chính là đỉnh cao của sự hành trì. Bà đã biến mỗi bước chân thành một đóa sen, biến mỗi hơi thở thành một lời khấn nguyện. Bà dạy chúng ta một bài học đắt giá: không cần niệm nhiều, nhưng cần niệm đều. Không cần hình tướng hào nhoáng, nhưng cần một trái tim biết mở cửa. Niệm Phật giống như việc bạn đang sạc năng lượng cho một chiếc pin đã cạn kiệt. Nếu bạn chỉ sạc 1 phút rồi rút ra, chiếc pin đó mãi mãi không bao giờ đủ dùng. Sự đều đặn tạo ra một quán tính năng lượng. Nó giúp bạn duy trì một từ trường thiện lành xuyên suốt, khiến cho những vận rủi không có cơ hội bám vào. Và cuối cùng, một phần quan trọng không thể thiếu để hóa giải mọi nợ nần và bệnh tật, đó là hồi hướng. Bạn niệm Phật không chỉ cho riêng mình. Nếu bạn chỉ giữ lấy phước báu cho bản thân, nguồn năng lượng đó sẽ sớm cạn kiệt. Hãy học cách lan tỏa nó. Sau mỗi thời khóa, hãy thành tâm khấn nguyện: con xin đem công đức này hồi hướng cho cha mẹ, con cái, và đặc biệt là cho những oan gia trái chủ, những người mà con đã từng gây tổn thương trong quá khứ. Khi bạn hồi hướng cho những người mình từng nợ nần, bạn đang thực hiện một cuộc thương lượng tâm linh đầy từ bi. Bạn dùng năng lượng của Phật để hóa giải những oán hận, biến những xiềng xích của nghiệp lực thành những sợi dây tơ hồng của sự tha thứ. Khi oán hận được tháo gỡ, nợ nần sẽ tự khắc tìm đường hóa giải, bệnh tật sẽ tự khắc tìm đường lui bước. Niệm Phật một câu, phước sinh vô lượng. Hãy bắt đầu ngay từ hôm nay bằng sự kiên trì của một người thợ rèn và lòng bao dung của một bậc hiền triết, để mỗi tiếng niệm Phật trở thành một viên gạch xây nên tòa tháp bình an cho chính cuộc đời bạn. Tôi muốn kể cho bạn nghe về cụ Sáu, một người đàn bà gầy gò với xấp vé số trên tay, ngày ngày lầm lũi qua các con hẻm nhỏ. Ở tuổi ngoài 70, cụ chẳng có gì ngoài căn gác trọ dột nát và một cơ thể mang đầy chứng bệnh đau nhức của tuổi già.
Nhưng ai gặp cụ cũng thấy lạ, vì giữa cái nắng gắt hay mưa rào của đất trời, miệng cụ lúc nào cũng lăm răm và đôi mắt thì sáng lên một niềm tin kỳ lạ. Cụ kể, có thời điểm cụ đã định quyên sinh vì nợ tiền thuốc men, lại bị người ta lừa mất sạch vốn liếng. Giữa lúc tuyệt vọng nhất, cụ nghe được bài pháp về sự kiên trì. Cụ tự nhủ, mình không có tiền cúng Phật thì mình cúng bằng tiếng niệm của mình vậy. Thế là cụ bắt đầu hành trình niệm Phật trên từng bước chân. Cụ không đợi đến lúc thảnh thơi mới niệm, cụ niệm khi đi bán, khi đếm từng đồng tiền lẻ, ngay cả khi bị người ta xua đuổi, cụ cũng đáp lại bằng một câu niệm thầm cầu phúc cho họ. Lạ lùng thay, cái nghèo vẫn ở đó, nhưng cái khổ đã biến mất từ lúc nào. Cụ không còn thấy đau nhức mỗi khi trái gió trở trời. Những người khách mua vé số bỗng trở nên tử tế và giúp đỡ cụ nhiều hơn. Cụ Sáu chia sẻ, niệm Phật không phải để trúng số, mà để cái tâm mình không bị cái nghèo làm cho hèn đi, không bị cái khổ làm cho oán hận. Cụ Sáu chính là minh chứng rằng sự kiên trì niệm Phật không cần không gian tĩnh lặng hay áo tràng rực rỡ. Nó là sức mạnh của một trái tim biết mở lòng nương tựa vào Phật giữa nghịch cảnh. Khi bạn niệm đủ đều, đủ thành tâm, thì ngay cả trong bùn lầy của sự thiếu thốn, đóa sen bình an vẫn sẽ nở rộ rực rỡ. Bí quyết để linh nghiệm khi chân tâm phát khởi. Nhiều người thường hỏi tôi rằng, tại sao tôi cũng niệm Phật, cũng đi chùa, nhưng nợ vẫn chưa hết, bệnh vẫn còn đau. Thưa bạn, bí quyết để 6 mật mã này trở nên linh nghiệm không nằm ở việc bạn niệm bao nhiêu vạn biến, mà nằm ở trạng thái của trái tim bạn khi thốt lên danh hiệu ấy. Có một quy luật bất biến của vũ trụ, đó là chân tâm phát khởi, cảm thiên động địa. Niệm Phật không phải là một cuộc mặc cả với thần linh, càng không phải là hành động cầu xin một phép màu tức thời để trốn tránh trách nhiệm với những sai lầm trong quá khứ. Nếu bạn niệm Phật với một cái tâm tham cầu, đầy sự lo sợ và tính toán, thì bạn chỉ đang phát ra những tần số của sự thiếu thốn. Nhưng khi bạn ngồi xuống, chắp tay lại, gương mặt bình thản và mỉm cười với chính nỗi đau của mình, đó là lúc bạn bắt đầu chạm vào sự linh nghiệm. Niệm bằng cả trái tim, nghĩa là bạn phải sống cùng câu niệm. Khi niệm tên Ngài, hãy để lòng từ bi của Quán Thế Âm chảy trong máu, để trí tuệ của Đại Thế Chí soi sáng trong não bộ, và để sự kiên định của Địa Tạng Vương làm vững đôi chân bạn. Đừng chỉ dùng môi miếng để trả bài cho xong thời khóa. Một tiếng niệm thành tâm, rung động đến từng tế bào, có sức mạnh xua tan nghiệp lực của cả nghìn năm tăm tối. Bạn hãy hiểu rằng khi tâm an, tự khắc phúc đến, khi lòng sáng, tự khắc nghiệp tan. Giống như một ly nước đục, nếu bạn cứ tiếp tục khuấy động bằng sự lo âu, nó sẽ mãi mãi mờ mịt. Nhưng nếu bạn để nó tĩnh lặng, thông qua câu niệm Phật, thì mọi cặn bẩn sẽ tự chìm xuống, để lộ ra làn nước trong veo ban đầu. Tiền bạc, sức khỏe hay sự may mắn, thực chất chỉ là những hệ quả tất yếu của một nội tâm bình thản. Khi bạn không còn bị dắt mũi bởi nỗi sợ hãi, bạn sẽ làm việc hiệu quả hơn. Cơ thể sẽ tự tiết ra những hóc môn chữa lành, và những quý nhân sẽ tự tìm đến bởi họ bị thu hút bởi từ trường bình an phát ra từ bạn. Đây chính là chìa khóa tối thượng. Hãy coi 6 câu niệm Phật như hơi thở của mình. Đừng đợi đến khi đau khổ mới tìm đến, mà hãy coi đó là nguồn dinh dưỡng cho tâm hồn mỗi ngày. Hãy lưu lại bài pháp này, chia sẻ nó như một hành động gieo duyên, và kiên trì trì tụng mỗi sớm mai, mỗi đêm muộn. Sự linh nghiệm không nằm ở đâu xa xôi, nó đang nảy mầm ngay trong sự thành tâm của bạn lúc này. Một lần nữa, xin cầu chúc cho bạn vạn sự bình an, tâm cứng hơn đá, lòng mềm như bông, đi qua giông bão mà vẫn mỉm cười giữa nhân gian. Nam Mô A Di Đà Phật. Tôi muốn kể bạn nghe về ông giáo già tên Vinh, người cả đời sống liêm khiết, nhưng cuối đời lại rơi vào cảnh ngộ trớ trêu. Con trai, ông làm ăn thua lỗ, gán nợ cả ngôi nhà của cha mẹ rồi bỏ trốn. Ở tuổi 80, ông Vinh vừa phải đối mặt với những lời đe dọa của chủ nợ, vừa bị căn bệnh ung thư phổi hành hạ, khiến mỗi hơi thở trở nên đau đớn như có ngàn mũi kim đâm. Thay vì oán hận hay cầu xin một phép màu từ trên trời rơi xuống, ông Vinh chọn cho mình một lối thoát khác. Ông dành trọn thời gian còn lại để thực hành bí quyết chân tâm phát khởi. Ông không niệm Phật để xin hết nợ, cũng chẳng cầu xin được sống lâu hơn. Ông ngồi đó giữa căn nhà trống không, gương mặt bình thản lạ kỳ.
Mỗi khi cơn đau kéo đến, ông không nhăn nhó mà nhẹ nhàng niệm Phật, coi đó như lời cảm ơn vì mình vẫn còn hơi thở để được thức tỉnh. Sự linh nghiệm bắt đầu đến từ chính thái độ của ông. Một ngày nọ, tay trùm đòi nợ hung tợn dẫn theo đám đàn em đến nhà. Thay vì sợ hãi hay van xin, ông Vinh mời họ ngồi xuống, rót chén trà nhạt với vẻ mặt an nhiên, rồi nhẹ nhàng niệm Phật. Cái từ trường bình an phát ra từ một người cận kề cái chết nhưng không hề sợ hãi đã làm những kẻ hung hãn kia bỗng chốc khựng lại. Tay trùm nợ lần đầu tiên trong đời cảm thấy hối lỗi. Hắn quyết định xóa một nửa số nợ và cho ông ở lại ngôi nhà đến cuối đời. Lạ lùng hơn, sau 3 tháng sống cùng câu niệm, khối u của ông không biến mất, nhưng nó không còn đau đớn nữa. Ông Vinh vẫn sống vui vẻ, tự tại, chăm sóc mấy nhành lan trước hiên nhà. Câu chuyện của ông giáo Vinh là minh chứng hùng hồn nhất. Sự linh nghiệm không nằm ở việc thay đổi thế giới bên ngoài, mà là khi tâm bạn động đến tầng trời xanh của lòng thành, thì mọi nghịch cảnh sẽ tự khắc cúi đầu nhường chỗ cho bình an. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình dài của tâm thức, từ những góc tối của nợ nần, bệnh tật cho đến ánh sáng rực rỡ của 6 mật mã chuyển nghiệp. Thưa bạn, nếu bạn vẫn còn ngồi đây lắng nghe đến những giây phút cuối cùng này, thì hãy tin rằng đó không phải là một sự tình cờ. Giữa hàng triệu video, hàng vạn thông tin ngoài kia, việc chúng ta gặp nhau ở đây chính là một nhân duyên sâu dày. Có thể chính tâm hồn bạn đã gửi đi một lời cầu cứu vào vũ trụ, và bài pháp thoại này chính là câu trả lời, là cánh tay mà chư Phật đưa ra để tiếp dẫn bạn bước ra khỏi vũng lầy của sự bế tắc. Cuộc đời có thể vẫn còn đó những sóng gió, những con số nợ vẫn chưa biến mất ngay lập tức, hay những cơn đau vẫn còn âm ỉ trên thân xác. Nhưng tôi tin chắc một điều, tâm thế của bạn lúc này đã khác. Bạn không còn là một người bộ hành đơn độc trong đêm tối nữa, vì trong tay bạn đã có 6 ngọn đuốc, trong lòng bạn đã có một điểm tựa kim cương. Đừng lo lắng về việc mình niệm có đúng không, có đủ nhiều không. Phật không ở đâu xa, Phật ở ngay trong ý định muốn sống tốt hơn, muốn sửa mình của bạn. Chỉ cần bạn bắt đầu, cả vũ trụ sẽ hợp lực để giúp bạn. Trước khi khép lại không gian tĩnh lặng này, tôi muốn mời bạn thực hiện một hành động kết nối đầy quyền năng. Hãy nhấn nút like cho video này, không phải vì con số ảo, mà như một lời xác nhận mạnh mẽ với chính mình và với 10 phương chư Phật rằng: con đã nghe, con đã thấu hiểu và con cam kết sẽ thay đổi vận mệnh của chính mình. Và ngay lúc này, hãy để lại bình luận dưới video 6 chữ Nam Mô A Di Đà Phật. Đây là cách bạn đặt một dấu ấn năng lượng vào dòng chảy của sự thiện lành, đồng thời cũng là lời hồi hướng phước báu chân thành nhất cho cha mẹ, con cái và những người thân yêu của mình ngay trong ngày hôm nay. Một lời bình luận là một đóa sen, một tâm hướng thiện là một bầu trời ánh sáng. Đừng giữ lại sự bình an này cho riêng mình. Nếu bạn biết ai đó ngoài kia cũng đang vật lộn với khổ đau, hãy chia sẻ bài pháp này như một hành động gieo hạt phước đức, giúp họ tìm thấy lối thoát giống như bạn đã tìm thấy. Kênh Phật Pháp Giác Ngộ xin thành tâm kính chúc quý đạo hữu một đời bình an giữa vạn biến, trí tuệ luôn sáng tỏ giữa u minh, và đôi chân luôn vững chãi trên hành trình tỉnh thức. Nguyện cầu hồng ân tam bảo gia hộ cho quý vị nợ nần tiêu tán, bệnh tật tiêu trừ, gia đạo hưng thịnh và vạn sự cát tường. Cảm ơn bạn đã hiện diện ở đây trong sự giao thoa thiện lành này. Hẹn gặp lại quý vị trong những hành trình gieo hạt giống thiện tiếp theo trên kênh của chúng tôi. Nam Mô A Di Đà Phật.